Death The Diver tưởng như là một trò đùa nhưng lại hấp dẫn không tưởng. Thoạt nhìn tôi cứ nghĩ Death The Diver là một tựa game dành cho trẻ em giải trí, nhưng khi vào vai anh chàng thợ lặn, đầu bếp sushi, nhà thám hiểm kiêm quản lý nhà hàng tài ba Death, tôi đã không thể nào khống chế được thời gian tôi dành cho trò chơi này. Câu chuyện bắt đầu với Death, một anh chàng thợ lặn đã về hưu đột ngột nhận được một lời mời hấp dẫn, đó là quản lý một nhà hàng sushi mới mở tại một thị trấn ven biển. Và lúc này Death phải vừa ngụp lặn dưới biển để thu thập nguyên vật liệu, vừa phục vụ khách hàng cũng như tìm cách để biến nơi làm việc mới của mình thành một nhà hàng nổi tiếng. Phải nói cách các bạn làm những việc trên trong game và những bí mật thú vị mà chúng ta có thể khám phá mỗi lần lặn xuống dưới đại dương khiến cho rất nhiều game thủ, trong đó có tôi, đã không thể dứt ra khỏi game được. Bên cạnh việc tập trung chế biến sushi thì Death cũng là một cái tên khá hot tại thị trấn, khi anh là người thợ lặn chuyên nghiệp duy nhất tại khu vực này. Thế nên có rất nhiều các nhân vật khác nhau sẽ tìm tới anh ta để nhờ trợ giúp. Đó có thể là những nhà hải dương học, nhà khảo cổ học, một chuyên gia vũ khí, một fan của Pokémon, các bạn không đọc nhầm đâu, và thậm chí là những sinh vật sinh sống dưới mặt nước. Chỉ cần các bạn siêng năng hoàn thành những công việc trên thì các bạn sẽ nhận lại vô số thứ hấp dẫn trong game. Thế nhưng dù cho các bạn gặp gỡ bao nhiêu người đi chăng nữa thì sẽ có hai người bạn đồng hành sẽ ảnh hưởng tới bạn nhiều nhất, đó là Cobra, một người đàn ông đầy tham vọng muốn Death tham gia vào kế hoạch phát triển món sushi của mình. Đây cũng là cổ đông lớn nhất của nhà hàng. Người còn lại là bán chợ, một trong những người làm sushi ngầu nhất tôi từng thấy. Thế nhưng người đàn ông này không chỉ có vẻ bề ngoài, bên trong ông là niềm đam mê cháy bỏng với các món sushi. Đây cũng là người mà bạn thường xuyên phụ việc nhất trong công cuộc phát triển nhà hàng của mình ra khắp mọi nơi trên thế giới. Kể từ khi đi chung với hai con người này thì cuộc đời của Death cũng thêm nhiều gia vị mới, khi sáng anh sẽ thực hiện các cuộc lặn xuống biển sâu để hoàn thành các nhiệm vụ cũng như giúp đỡ các người dân trong vùng. Buổi tối anh sẽ bưng trà rót nước phục vụ các vị thực khách khó tính. Khi xét về phần lặn trong trò chơi, hoạt động này không chỉ đơn thuần là để các bạn khám phá các khu vực bên dưới đáy biển, đây cũng là lúc các bạn có thể đi săn các món hải sản bên dưới đáy biển. Bạn có thể săn bắt từ những con cá hề nhỏ, hy vọng không có Nemo trong đó, cho tới những con cá mập hung tợn. Tất nhiên các bạn không thể săn bắt chúng bằng tay không được, mà các bạn sẽ được trang bị thêm các loại súng thường và súng phóng lao. Thế nhưng đừng để điều đó khiến các bạn nghĩ rằng game sẽ dễ, vì hiện tại các bạn đang ở dưới lòng đại dương, thế nên dưới sự ma sát của nước thì tầm bắn của các loại vũ khí này bị hạn chế rất nhiều. Thêm vào đó cơ chế nhắm bắn nhiều lúc không được nhạy cho lắm khiến cho việc trải nghiệm game nhiều lúc không được tốt. Thêm vào đó khi lặn xuống sâu các bạn sẽ chạm mặt những sinh vật nguy hiểm khác ở dưới đáy biển với vai trò là những con boss. Thế nhưng các trận đấu boss này nhanh chóng trở nên nhàm chán vì không có gì quá mới mẻ, thậm chí nói thẳng ra là có cảm giác lặp đi lặp lại rất nhiều. Cơ chế cơm bạc có thể không được như ý cho lắm, thế nên nhiều lúc tôi cũng tính bỏ game, nhưng càng về sau khi thì các bạn có nhiều cách khác nhau để hoàn thành nhiệm vụ, từ đó việc phải duy trì nguồn cá từ đại dương cũng không cần thiết cho lắm. Các bạn có thể xây dựng một nông trại nuôi cá. Các tính năng này thì cũng đòi hỏi các bạn phải tính toán và biết cách quản lý một chút. Death The Diver khởi đầu khá nhẹ nhàng, thế nhưng chỉ sau vài tiếng chơi game là các bạn sẽ thấy mọi thứ trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Nhưng studio làm game đã khéo léo duy trì được bầu không khí vui tươi, nhẹ nhàng, thậm chí nhiều lúc còn mang lại cảm giác thư giãn khi chơi. Việc các bạn có thể tiếp xúc với nhiều mini game cũng khiến bầu không khí game thay đổi liên tục sẽ không khiến các bạn cảm thấy nhàm chán. Chính điều này khiến Death The Diver rất thích hợp để các bạn cần kiếm một tựa game để thư giãn trong khoảng thời gian này.